Sau khi mẹ mất, để lại căn nhà tôi vừa mua cho em trai. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nó cầm di chúc và túi hành lý vào. Rất chó của tôi, nó còn dọa cho dù có chết cũng phải chôn ở đây. Nghe câu này, hàng xóm của tôi đã đào một cái hố thật to suốt cả đêm, chặt nó thành từng mảnh và chôn. Đợi đến khi tôi tới, em trai đã bị phân xác và ném vào trong hố rồi. Tôi nhìn túi da rắn dính đầy mếu, cơ thể lắc lư quỳ trên mặt đất. Chiếc túi này là phiên bản giới hạn của Hương Gia Gia, tiền mà tôi tiết kiệm nửa năm. Mấy người nghe thấy, dừng tay. Ném đầu em trai xuống, lại trả lại túi cho tôi. Xin lỗi nhá, bạn cầm về giặt đi chắc vẫn dùng được. Chiếc đầu người đó lăn vài vòng. Đúng lúc lăn tới bên cạnh chân của bảo vệ, bác ấy nhìn một cái, lại nhìn tôi một cái. Tôi lập tức kêu lên, đây không phải là cô Trương sao? Ban ngày đi học vất vả quá, muộn thế này còn phải ra ngoài phân xác nữa hả? Tôi lúng túng cười ngượng, nhanh chóng nhặt đầu về. Trong mắt người khác, mỗi người trong căn hộ này, tất cả đều có công việc tốt, tốt bụng lại gần gũi. Nhưng sự thật là, ở đây toàn là những kẻ giết người hàng loạt. Tôi thực sự không hiểu, trước khi mẹ tôi mất, tại sao cứ nhất quyết phải để lại nhà tôi cho em trai, mà em trai thực sự cầm di chúc đó mang đến tận cửa. Cả nhà họ hùng hổ xông vào. Hôm đó bên ngoài hàng xóm đứng xem náo nhiệt, bảo tôi đừng đuổi họ đi. Gia đình em trai mắng tôi là vô ơn, còn không bằng hàng xóm. Đó là điều đương nhiên, họ thích nhất là đem những kẻ ác đó đến chung cư để rớt. Bây giờ hẳn đến nhà để mang đến cái chết. Ai mà không muốn. Bây giờ thì tốt rồi, nó đúng là đã được chôn ở đây. Thi thể được chôn xong thì trời cũng gần sáng. Tôi cầm túi về nhà, nhưng lại phát hiện cửa bị khóa ngược. Bên trong còn có tiếng cười nói. Nhưng tôi lại liều mình đập cửa, không ai mở cửa cho tôi. Tôi gõ cửa nhà hàng xóm kế bên. Tiểu Hổ ca, nhà anh có công cụ không? Tiểu Hổ ca nghe vậy, lập tức lấy ra một con reo chuyên chặt xương ra. Muốn ra tay hả? Cho tôi một chân nữa. Tôi liếc mắt anh ta một cái, tự mình vào lấy cưa điện, đến trước cửa nhà. Sau đó khởi động máy và cắt khóa ra. Rất nhanh, cửa xuất hiện một cái lỗ lớn. Tôi đưa tay mở cửa cho mình, sau đó bước vào nhà một cách bình thản. Chỉ thấy em dâu Châu Kiều và bố mẹ cô ấy đều đang ngồi trên sofa với gương mặt hốt hoảng. Sau đó nhanh chóng chạy tới. Chị đã cưa cửa rồi sao? Không thì sao? Tôi làm rơi cưa điện xuống dưới, phủi mùn cưa trên người xuống. Tôi cũng gõ cửa rồi mà, có ai mở đâu? Châu Kiều trừng mắt mắng tôi điềm, rồi hỏi em trai anh Khôn đi đâu? Đó là chồng cô. Làm sao tôi biết tôi được nó đi đâu? Cô ấy liếc tôi một cái, cắn răng nghiến lợi nói, anh ấy chính là đi theo chị ra ngoài ấy. Đừng tưởng tôi không biết, chuyện đó của hai người tôi chỉ thấy buồn nôn. Tôi định vào nhà, vừa nghe lời này liền dừng bước. Sau đó chậm rãi đi qua đó, mắt nhìn lướt qua ngực của cô ấy. Đúng thật là nó đã đi theo tôi ra ngoài, nhưng chỉ nói với tôi một câu. Nó nói nó không thích sân bay, thích kiểu như tôi. Nghe thấy câu này, Châu Kiều như điên đập cửa nhà tôi. Tất cả các loại tử tục tứ đều liên tục xuất hiện. Tôi không nói gì cả, lặng lẽ nhìn vết sẹo trên cổ tay. Có lẽ là bắt đầu từ tiểu học. Anh không thích động tay động chân với tôi, thậm chí còn yêu cầu ngủ với tôi. Lúc đó tôi rất vui vẻ, bởi vì bình thường tôi đều ngủ trên sàn của phòng khách. Nhưng sau đó nó càng ngày càng quá đáng. Ngay cả trước mặt mẹ tôi cũng dám thò tay vào trong váy tôi. Mẹ tôi nhìn thấy, nhưng chỉ nói đừng có vượt giới hạn, nếu không thì nó sẽ không đáng tiền nữa. Đối với họ mà nói, tôi chỉ là một sính lễ mà thôi. Đến cuối cùng, họ lại không nhận được một xu nào. Một năm trước, tôi bị một vài tên côn đồ kéo vào con hẻm nhỏ, hành hạ một ngày một đêm. Nhưng mẹ tôi lại chọn giải quyết riêng, yêu cầu tổng cộng 80 vạn để cưới vợ cho anh trai tôi, chuyển sang nhà mới. Có thể là báo ứng, mẹ tôi vừa chuyển đến nhà mới, không cẩn thận ngã từ trên lầu xuống, tiêu hết tiền cũng không cứu được. Nhưng trước khi chết, hắn phát hiện tôi có một căn nhà riêng. Thế là bà ấy đã để lại căn nhà này cho em trai. Nhưng điều mà bà ấy không biết là lúc mà bà ấy bị ngã là bởi vì con dâu Châu Kiều đã thoa xác trên mặt đất trước. Năm đó những kẻ côn đồ làm tổn thương tôi đều liên quan đến Châu Kiều. Tôi vốn dĩ định điều tra kỹ lưỡng xong rồi mới rớt chúng, nhưng không ngờ anh Khôn lại thừa dịp vợ không có ở đây, lén vào phòng tôi, còn động tay động chân với tôi. Tôi không chịu nổi, một dao đã ôm chết nó. Cho nên kế hoạch đã sớm thay đổi. Những người hàng xóm trong tòa nhà này cũng càng vui hơn. Ngày hôm sau tôi đi làm như thường lệ. Tôi đã kiểm tra điện thoại của anh Khôn, lại mở một cuộc trò chuyện có tên là Lão Vương nói chuyện. Sau đó gửi một tin nhắn nói, huynh đệ, mấy ngày nay tôi về quê, đi chung không? Bên kia đã đọc được tin nhắn, nhưng cuối cùng lại từ chối. Xin lỗi, huynh đệ, mấy ngày nay nhà tôi có việc. Điều này vừa đúng ý tôi. Dù sao chuyện trong nhà hắn chính là tới tìm Châu Kiều hẹn hò. Quả nhiên vào buổi chiều, bảo vệ đã gửi một bức ảnh trong nhóm chủ nhà. Có người đến thăm. Đây là đồ của ai? Tôi mở ảnh của Lão Vương ra, lập tức trả lời tin nhắn. Của tôi nhưng mà mọi người đều có thể ăn. Một tràng vỗ tay trong nhóm. Tôi chạy một mạch về tới nhà,
Thấy có mấy người hàng xóm đang đứng trên hành lang, ngay cả trong ánh mắt của bác bảo vệ đều mang vẻ thích thú khi ăn dưa. Tiểu Hổ Ca đứng ở cửa thang máy kéo tôi vào trong. Cậu nghe đi, bên trong đang rất kích thích náo nhiệt, để mọi người dễ dàng nghe thấy tiếng la hay. Căn hộ này cách âm rất tệ. Chỉ cần đứng ở ngoài cửa đã có thể nghe thấy những âm thanh chim kêu nhân nhân nhân. Cửa gỗ hôm qua đã bị tôi cưa nát rồi. Đây là khóa mật khẩu điện tử vừa mới thay hôm nay. Tôi ấn ngón tay lên là có thể trực tiếp đẩy cửa và đi vào. Chỉ nghe tiếng hét anh. Châu Kiều đẩy người trên người ra rồi trốn sau rèm cửa. Sao đột nhiên cô quay lại rồi? Tôi không trả lời, quay lại nhìn người đàn ông đằng sau tivi. Sao anh lại ở nhà tôi? Câu trả lời rất rõ ràng, Lão Vương lại cứng miệng nói dối. Tôi đến để gửi một vài thứ đồ. Sao cô vào mà không biết gõ cửa? Tôi lời trả lời, trực tiếp vẫy tay, để Tiểu Hổ Ca vào đi. Nhìn thấy máy ảnh trên tay anh ấy, hai người sắc mặt ngay lập tức biến đổi. Tôi sớm đã điều tra ra, Lão Vương đã nghỉ học từ lâu rồi, lang thang trên đường phố 2 năm, không biết dựa vào ai đã leo lên mới tìm được một công việc ổn định. Anh ta và Châu Kiều là thanh mai trúc mã, cũng là anh ta đích thân dâng bạn gái vào tay của em trai tôi. Nhìn thấy máy ảnh lướt qua, Châu Kiều liền cầm lấy bình hoa đập vỡ. Có phải là cô quên không thu dọn gì không? Lời này thốt ra gần như năm đó khi gia đình chúng tôi còn ở cùng nhau. Mỗi khi tôi không làm đúng ý cô ấy, cô ta sẽ nói câu này. Ngày hôm sau chỉ cần tôi đi ra ngoài, chắc chắn sẽ gặp phải côn đồ. Thậm chí có một lần còn xé quần áo của tôi. Rốt cuộc là ai đã xúi giục chúng? Sau đó mấy tên côn đồ đó cũng là người đầu tiên tôi rớt. Tôi cười lạnh, nhân tiện chụp cận cảnh cho cô ta một tấm. Tôi nhớ di chúc chỉ là để lại nhà cho em trai tôi, nhưng không nói sẽ để lại cho cô. Bây giờ cô làm ra những điều này, nhanh chóng ly hôn đi. Châu Kiều vừa nghe câu này lập tức mắng tôi to gan. Tôi bắt đầu cười nhạo, các người đã cởi sạch hết đồ rồi, hiểu lầm cái gì chứ? Hay là do hắn ép buộc cô? Châu Kiều đột nhiên hét lên, chỉ vào người đàn ông phía sau tivi, là hắn ép buộc tôi. Ngay khi vào cửa thì đã động tay động chân với tôi. Lão Vương sửng sốt, vừa định nổi giận thì nhìn thấy biểu cảm cầu xin của Châu Kiều. Trong tình huống bế tắc cũng chỉ có thể thỏa hiệp. Tôi đã ép cô ấy, bây giờ tôi sẽ đi. Đến lúc này dốc lại còn giả vờ tình sâu nghĩa trọng. Tiểu Hổ Ca nghiêng người, mở rộng bờ vai chặn ở cửa. Tôi vào và lấy quần áo của anh ta, trực tiếp mở cửa sổ ném thẳng từ trên lầu xuống. Cả hai đều ngơ ngác nhìn tôi. Lão Vương xấu hổ xé một mảnh ở rèm cửa, chạy như một con chuột. Châu Kiều vẫn ở sau rèm cửa mắng tôi. Lão Vương mặc gì trên người đi xuống lầu, trên đường đi đều chửi thề với hàng xóm. Không lâu sau, ngoài cửa lại có mấy người tới. Nhìn thấy mấy người đó, máu tôi như đông lại. Trong tiềm thức, trước khi mẹ tôi mất, đã để nhà của tôi cho em trai tôi. Đến lúc chót bà ấy cũng không biết, bà ấy ngã từ cầu thang xuống là bởi vì con dâu đã bồi xác trên mặt đất từ trước. Sau khi tôi đuổi bạn tình của em dâu đi, tôi thấy cửa nhà xuất hiện một vài gương mặt quen thuộc. Toàn thân tôi lập tức run lên. Tăng Bưu vừa nhìn thấy tôi liền huýt sáo, nhìn xung quanh và cười. Đều sống trong tiểu khu tốt như này. Tay hắn không an phận đã định muốn nắm tay tôi đi, nhưng lại bị Tiểu Hổ Ca nắm lại. Đừng động vào cô ấy. Mấy người đó liên tục chửi bới tôi. Cô thật sự nghĩ rằng mình có thể thoát khỏi chúng tôi sao? Còn muốn tôi nói với mọi người cô là người như thế nào không hả? Tiếng nói của họ càng ngày càng lớn. Rất nhiều hàng xóm đều ra xem náo nhiệt. Tôi nhanh chóng mắng anh ta. Đủ rồi, đừng nói nữa. Tôi đã rút đơn kiện rồi. Nghe thấy vậy, mấy người nhìn nhau một cái liền không nhịn được cười. Năm đó chúng tôi mỗi người đưa cho cô 200 vạn. Cô nghĩ rằng mình có thể đáng giá như vậy ư? Nói xong bọn họ bỗng nhiên chỉ xuống dưới lầu bụi cây nhỏ. Tự giác đi. Tôi nhìn vào mồm của những tên này, dạ dày có chút quặn thắt. Nhưng vừa đúng ý tôi. Mấy năm nay tôi vẫn chưa tìm được cơ hội thích hợp. Hôm nay cuối cùng cũng có thể báo thù rồi. Tôi lập tức giả vờ sợ hãi, run rẩy đi về phía trước. Tăng Bưu nở một nụ cười gian trá, bày ra vẻ mặt kiêu căng tự đắc. Tôi nói đúng chứ? Những người này phải thành thật khi họ nhìn thấy tôi. Tăng Bưu càng nói càng kiêu ngạo. Bọn chúng thậm chí nhìn bỏ qua những hàng xóm đang xem náo nhiệt xung quanh đây xem gì. Cút xa một chút cho lão tử. Nhưng vừa đi ra phía ngoài của khu rừng, hắn đã bị vướng vào cái gì đó. Khoảnh khắc hắn cúi đầu xuống, mấy tên sợ hãi thất thanh ngã trên mặt đất. Đó là anh Khôn. Đất bị người ta đào ra một cái hố, vừa vặn lộ ra một nửa đầu người. Tôi nhanh chóng đi qua xin lỗi. Con chó của ai đã đào huynh đệ mấy người ra rồi? Nhanh chóng dúi đầu xuống, lại phát hiện phía sau không có động tĩnh. Mấy người sắc mặt hoảng sợ ngồi trên mặt đất. Đũng quần của Tăng Bưu còn ướt rồi. Cô đã giết anh Khôn. Cô đã giết em trai ruột của mình. Tôi ngây ra một lúc, quay đầu lại giải thích tôi không giết, nhưng hắn không chịu nghe, giống như phát điên vậy. Đứng dậy nắm lấy quần áo của hàng xóm. Mấy người có thấy không? Gọi cảnh sát đi, bắt tên sát nhân giết người này. Nhưng những người hàng xóm xung quanh không hề làm gì, ngược lại nhìn hắn như một thằng ngốc. Tôi thở dài. Tôi đã nói là tôi không rớt, là mọi người cùng nhau rớt đó. Thiêu Bưu toàn thân loạng choạng, trực tiếp quỳ trên mặt đất.
Không thể tin nổi mình đã nghe thấy gì. Tôi tức giận đá một cước vào mặt của cái đầu dưới đất. Là con chó nhà ai không nhìn kỹ, đã là lần thứ mấy rồi. Người hàng xóm vừa nãy Tăng Bưu cầu cứu đã giơ tay, có chút ngại đi ra. Xin lỗi. Lần trước sau khi cho Vương Tài nhà tôi ăn thịt người xong, nó đã ra ngoài tìm đồ ăn. Lần này chúng tôi lấy một ít thịt tươi, sau này sẽ không đào bừa nữa. Mấy tên kia sau khi nghe chúng tôi nói chuyện trực tiếp mất đi. Còn lại là Tăng Bưu và Lão Vương, chúng như mắt hồn nhìn chúng tôi. Cô là muốn trả thù tôi phải không? Tôi xin lỗi cô. Những lời này tôi bỗng nhiên cảm thấy rất quen tai. Khi chúng kéo tôi vào con hẻm, cũng đã từng nói rất nhiều lần. Tôi ngồi xuống và hỏi Tăng Bưu tại sao lại muốn hại tôi. Lúc đó tôi mặc quần dài và áo khoác, toàn thân mặc không một chút lộ. Tại sao lại theo dõi tôi? Sau một thời gian dài trải qua chuyện này, tôi bắt đầu nghi ngờ bản thân. Tôi nghĩ là do lỗi của tôi. Nhưng không ngờ Tăng Bưu nhìn tôi, chỉ là nói một câu rất nhẹ nhàng. Tối hôm đó do uống quá chén, vừa hay gặp phải cô. Tôi không thể tin nổi khi nghe được câu trả lời này, chỉ vì đúng lúc mà đã hủy đi cuộc đời tôi. Nhưng tất cả không phải là ngẫu nhiên. Hôm đó tôi sẽ đến con hẻm đó là bởi vì Châu Kiều nói để quên đồ ở đó, cần tôi đi lấy. Tôi ngồi xuống nhìn hắn. Cho nên tình thú của ngươi mới nổi lên. Hôm đó nhiều người đều bốc đồng như vậy. Ngươi có nghĩ tại sao? Hắn bị tôi hỏi đơ cả người ra. Trong khoảng thời gian ngắn mà đột nhiên lại thấy sợ. Câu này có ý gì? Đêm đó uống rượu, và người cùng Tăng Bưu uống rượu, tại sao lại chỉ đi vào con hẻm đó, bắt đầu bốc đồng? Lúc chúng tôi đi làm, bởi vì Lão Vương gửi tin nhắn nói đi hút thuốc, sau đó mới nói đến một nửa. Cuối cùng hắn cũng cảm thấy có gì đó, quay đầu nhìn Lão Vương. Lúc đó họ hành hạ tôi. Đến sáng hôm sau Lão Vương mới đến muộn, bảo do chóng mặt nên đã về trước. Sau đó khi giải quyết riêng tư, Lão Vương còn nhờ hiểu biết của Châu Kiều làm số tiền bồi thường tổn thương cho tôi từ 100 vạn xuống 80 vạn. Cũng vì điều này, Tăng Bưu rất cảm ơn hắn, cố ý sắp xếp cho hắn ta vào công ty của nhà mình làm việc. Tôi cười lạnh một tiếng, tiếp tục nói, ngươi có biết hôm nay hắn đến nhà chúng tôi tìm ai không? Tăng Bưu lại giả vờ ngốc, lúc này cũng phản ứng lại. Hắn mạnh mẽ lao vào Lão Vương, ngươi trời lão tử. Hai người lập tức lao vào đánh nhau một trận. Tăng Bưu vừa đấm vừa chửi. Thì ra ngươi muốn lừa tiền bọn ta. Sau này tôi đã tính toán số tiền này, ngoại trừ mua nhà mới hết 40 vạn, đã dùng 20 vạn tiền sính lễ cho anh Khôn. 20 vạn còn lại không biết ở đâu, chắc đã vào tối của Lão Vương. Tăng Bưu đứng lên nói với tôi, hôm nay tôi nhất định phải rớt hắn. Chuyện các người giết người tôi cũng coi như không biết. Nếu cô vẫn chưa hết tức giận, vậy thì cứ rớt mấy người họ đi. Nhưng tôi cũng là bị lừa, đúng không? Tôi gật đầu, lại tiếc nuối thở dài chó cắn chó. Chỉ là chưa biết ai giết ai thôi. Không đợi hắn quay người, Lão Vương đột nhiên đứng dậy, nhặt một con reo găm trên mặt đất và lao tới. Thậm chí Tăng Bưu còn không kịp phản ứng thì đã ngã xuống đất rồi. Con reo găm đó âm trúng tim hắn, một phát chớt luôn. Lão Vương như bị điên vậy, lại đá vào hy thể của hắn mấy phát, mồm còn không ngừng chửi, lão tử đây chưa hạ thuốc bao giờ. Câu này của hắn ta nói không sai. Hôm đó trong rượu của thật không có thuốc, tôi chỉ thêm dầu và giấm thôi. Về lý do tại sao bốc đồng, bởi vì đám người này sinh ra đã là ác chủng, không thể thay đổi. Chờ Lão Vương bình tĩnh lại, mới nhìn xuống đất. Tôi đã làm gì? Tôi đã giết người rồi. Căn hộ này như một cái hố không đáy. Hắn sẽ không giết những người ở đây, mà là đổ từ trắng thành đen, dính đầy máu, trở thành một phần ở đây. Tôi chỉ vào máy ảnh, đưa tay bắt tay với Lão Vương, chào mừng cậu trở thành kẻ giết người. Lão Vương nhìn tôi nửa ngày, cuối cùng cũng kịp phản ứng lại. Mấy người là cố ý đúng không? Con rêu găm đó là vừa rồi mấy người lén bỏ lại bên cạnh tôi. Các người bắt tôi giết người. Tôi kinh ngạc. Nhưng bây giờ anh đã giết người rồi, anh chỉ có ở đây thì mới có thể sống sót. Hắn cũng không ngốc, lập tức đứng ngay dậy. Các người cũng là tội phạm giết người, không thể làm gì thì sẽ báo cảnh sát. Chúng ta cùng chốt cùng nhau. Nghe điều này, xung quanh bỗng nhiên truyền tới những tiếng cười. Tiểu hổ ca đi đến gò đất kia, dùng lực nhấc mạnh. Cái đầu đó chỉ là một mô hình mà thôi. Từ đầu đến cuối người ra tay chỉ có hắn, biến thành sát nhân cũng chỉ có hắn. Sửng sốt vài giây, Lão Vương hoàn toàn suy sụp. Hắn chạy tới cầu xin tôi đừng gọi cảnh sát. Tôi không nhịn được cười thành tiếng. Chỉ mấy người đang ngất kia, rớt chúng anh có thể ở lại đây. Chuyện đến mức này, hắn không còn lựa chọn nào khác, im lặng cho đến khi trời tối, cuối cùng cũng ra tay. Làm xong những việc này, tinh thần của Lão Vương đã suy sụp, như xác chót biết đi, được đưa đến phòng ở tầng 1. Tôi xử lý xong rồi về nhà, vừa vào cửa đã nghe thấy tiếng của Châu Kiều và bố mẹ cô ta đang chửi tôi. Đợi tôi mở cửa vào, cô ta trực tiếp đi thẳng tới, ném cái túi xuống đất, nhìn tôi lạnh lùng. Tôi hỏi chị, anh Khôn đi đâu rồi? Tôi nhìn vết máu chưa được rửa sạch trong túi, vừa định mở miệng đã bị cô ta chặn họng. Cô không cần nói nữa, tôi đã báo cảnh sát rồi.
Lúc nửa đêm, cảnh sát đến rồi. Châu Kiều giống như nhìn thấy cứu tinh, nhanh chóng lấy túi chạy qua. Chính là cô ta giết người. Chồng tôi đã không liên lạc được 2 ngày rồi. Cảnh sát đưa túi cho tôi. Bạn với người mất tích có quan hệ gì? Nó là em trai tôi. Châu Kiều vừa nghe lời này đã tức giận, trực tiếp xông tới mắng tôi. Cô còn biết anh ấy là em cô à? Cảnh sát nhanh chóng chặn lại, hỏi tôi đã xảy ra chuyện gì. Tôi đã tận dụng cơ hội nói chuyện bọn họ cướp nhà của tôi ra, và chuyện anh Khôn đã quấy rối tôi cho tới hôm nay, đều kể hết một lượt ra. Sắc mặt của cảnh sát đang ghi chép lời khai ngày càng xấu đi, cuối cùng trực tiếp sai người khiển trách Châu Kiều. Cô có biết không, những gì chồng bạn làm đã bị 6 phạm pháp luật rồi. Cô ta mặt dày nói, đó chỉ là những chuyện quá khứ thôi. Bây giờ các anh nên kiểm tra nhất là bằng chứng giết người của cô ta. Ngoài ra, ngoại tình cũng đâu có phạm pháp. Cảnh sát bị cô ta làm tức đến nỗi không nói lên lời. Điều tra camera của khu nhà. Hôm đó phát hiện anh Khôn theo tôi vào hành lang, rồi tôi về nhà, là hắn đi một mình. Theo mô tả của tài xế taxi, hôm đó anh Khôn đến trạm xe buýt, dường như gọi điện thoại nói muốn về nhà. Dù sao, hắn mất tích không liên quan gì tới tôi. Cảnh sát tức giận nửa ngày, trực tiếp mắng Châu Kiều. Bạn không tìm hiểu tình huống đã báo cảnh sát bắt nghi phạm. Chúng tôi có thể cho bạn biết, giả vờ gây rối để báo cảnh sát. Châu Kiều trừng mắt nói. Còn máu thì sao? Vết máu đó tình giải quyết bây giờ chúng tôi có thể nghi ngờ sự mất tích của chồng bạn có liên quan đến tình nhân của cô Lão Vương có quan hệ. Hơn nữa, giờ đây cũng không thể liên lạc được với anh ta. Châu Kiều hốt hoảng, suýt ngã. Đối phó với cảnh sát, chúng tôi không biết đã làm việc này bao nhiêu lần rồi. Từ nhân viên bảo vệ khu chung cư đến tài xế taxi ở cửa, tất cả đều là cư dân của khu chung cư. Mọi người sẽ ở dưới camera, làm giả hình ảnh của người bị hại một mình rời đi. Vài ngày sau, Châu Kiều không đến đồn cảnh sát báo án nữa. Cô ấy gửi rất nhiều tin nhắn cho Lão Vương, chỉ tiếc là điện thoại của anh ta ở trong tay tôi. Tôi nhìn những tin nhắn đó. Tin nhắn cuối cùng, cô ta nói, anh thực sự đã giết người rồi sao? Anh mau đi tự thú đi. Nếu như Châu Kiều thật sự thích Lão Vương, lúc đầu sẽ không lấy anh Khôn. Nếu như anh Khôn thật sự chết, cô ta sẽ được kế thừa tài sản và nhà, sẽ càng không để ý tới tội phạm giết người như Lão Vương. Tôi dùng điện thoại của Lão Vương gửi video lúc đó hắn giết mấy người đó sang, và kèm theo tin nhắn, đừng quên, chuyện năm đó cô cũng có phần. Đêm đó, Châu Kiều ngồi trong tối cả một đêm. Một tuần sau, chính thức nộp đơn mất tích của anh Khôn. Còn Lão Vương là nghi phạm số 1. Hạ lệnh truy nã. Khi giao công đến, tôi đã cho anh ta xem tin tức mới nhất. Nhưng thời gian một tuần, Lão Vương đã gầy đi rất nhiều. Nhưng chúng tôi sẵn sàng giúp anh hãy an phận ở đây. Bắt đầu từ hôm nay, anh có thể tùy ý đi lại rồi. Tôi đưa anh ta chìa khóa phòng, lại trả lại điện thoại cho anh ta. Nhưng điều anh ta không biết là điện thoại này sớm đã được tôi thay thế rồi. Tất cả các người cần liên hệ bên trong đều là tôi. Quả nhiên là tôi vừa rời đi, anh ấy không thể chờ đợi để gửi cho Châu Kiều tin nhắn. Anh lỡ tay giết người rồi, giúp anh với. Tôi cười rồi nhanh chóng trả lời anh ta. Tối nay anh đến cửa nhà em đợi em. Nói xong tôi lại để ý theo dõi anh ta. Mọi người trong tòa nhà này rất kỳ lạ, nhớ mang theo gel phòng thân. Trả lời anh ta xong, tôi lại vào phòng khách ngồi xuống, nhìn Châu Kiều mất hồn. Cô có cảm thấy gần đây luôn có người quanh quẩn trước cửa nhà chúng ta không? Vừa nghe những lời này của tôi, sắc mặt cô ta lập tức thay đổi. Là ai vậy? Tôi lắc đầu, nói đùa rằng, nói không chừng có người quay về đòi mạng thì sao? Mặt Châu Kiều trở nên trắng bệch, thậm chí không còn sức để mắng tôi, ngồi run rẩy trên ghế sofa. Không phải sẽ đến thật đấy chứ? Tôi lấy một cái camera từ trong túi ra. Cái này tôi vừa mua, hay là tối nay lắp nó lên đi? Cô ta vội gật đầu. Đêm đó Lão Vương đã đến rồi. Anh ta đứng bất động ở cửa, trong tay còn cầm một con reo. Đợi cả một đêm, anh ta nhìn chằm chằm vào cửa. Ngày hôm sau tinh thần Châu Kiều sụp đổ đến cực điểm, ở trong phòng ngủ không muốn ra ngoài. Tôi giả vờ như vừa nhìn camera giám sát và thốt lên, trời ơi, hắn từ lúc nào trốn ở chỗ chúng ta vậy? Hay là chúng ta gọi cảnh sát đi? Mắt Châu Kiều sáng lên, lại nghe tôi nói năm đó tôi bị bắt nạt. Nghe nói là do anh ta xúi giục. Thực ra đêm xảy ra án mạng hôm đó, Lão Vương đã nói ra toàn bộ sự thật. Lúc đầu Châu Kiều nghe nói em trai tôi làm việc ở thành phố. Tôi đã tìm mọi cách để vào nhà tôi, nhưng vào mới phát hiện anh không chỉ là thợ sửa xe trong thành phố, lại còn hay ăn lười làm, mất việc. Cô ta vốn định rời đi, nhưng lại vô tình biết được mối quan hệ của tôi với anh Khôn, nên đã cho rằng tôi là một người phụ nữ dễ dãi. Thế là cô ta đã để tôi bị người khác bắt nạt, lại tống tiền người khác. Châu Kiều vốn định chia tiền rồi đi, nhưng ai biết được lại trì hoãn nửa năm mới giết mẹ tôi, rồi lại phát hiện tôi có một căn nhà trong thành phố. Đừng gọi cảnh sát. Cô ta trừng mắt nhìn tôi, không liên quan gì tới cô. Tôi quay người, đi về phòng của mình. Hiện tại trước mắt cô ta chỉ có 2 con đường. Một là việc Lão Vương bị bắt, sự việc sẽ được phơi bày, cô ta cũng sẽ bị liên lụy. 2 là giết Lão Vương. Đêm đó tôi nhìn thấy trên điện thoại di động của Lão Vương có tin nhắn gửi tới, chỉ có 3 chữ đơn giản, anh ở đâu? Lần này tôi không giấu gì cả, trực tiếp gửi vị trí của Lão Vương. Nếu họ tin tưởng lẫn nhau, tự nhiên cũng có thể biết sự thật của vụ việc. Nếu không muốn,
Vậy thì chúng ta tiếp tục xem kịch hay. Đêm đó Châu Kiều đã ra khỏi nhà, cuối cùng dừng lại ở tầng hầm. Ngay khi cô ta chuẩn bị mở cửa, tôi đột nhiên đi từ trong bóng tối ra, cố tình tỏ ra kinh ngạc hỏi cô ta, sao cô lại ở đây? Cô ta liếc tôi một cái, tôi đến lấy đồ, liên quan gì đến cô? Tôi cố ý đi ngang qua cô ta, sau đó đeo tai nghe vào. Không lâu sau, bên tai bỗng nhiên truyền đến tiếng khóc của Châu Kiều. Lão Vương, em đi cùng anh đi đầu thú. Không chỉ mình tôi, trong nhóm luôn có người nghe hai người họ nói chuyện. Tất cả đều thở dài một hơi. Tôi thở dài. Không ngờ Châu Kiều lại chọn Lão Vương. Nhưng họ không hiểu, kết cục của chuyện này là không thể thay đổi. Tôi nhẹ nhàng kéo dây mỏng trong tay. Một âm thanh bằng kim loại rơi xuống đất từ trên người của Châu Kiều. Một tiếng keng keng lớn, giọng nói của hai người đột nhiên dừng lại. Tinh thần của Lão Vương từ lâu đã bị chúng tôi tra tấn, đến gần như đột nhiên tức giận. Em muốn giết tôi, phải không? Châu Kiều hoàn toàn không biết thứ này được đặt trên người cô ta từ khi nào. Vừa định mở miệng giải thích, đã thấy Lão Vương cầm một con dao ở phía sau ra. Cô ta chạy như điên lên nhà, không ngừng đập cửa nhà hàng xóm. Cứu mạng, có kẻ giết người. Người đâu rồi? Có người muốn giết tôi. Cửa bị mở ra, cô ta vừa xông vào, đã thấy tôi ngồi bên trong, đang quan sát tất cả thông qua camera giám sát. Châu Kiều bỗng nhiên hét lên, lại xông ra ngoài gõ cửa nhà người khác. Cứu tôi với, tôi đang bị người khác theo dõi. Nhưng mở cánh cửa tiết thiêng, vẫn là cùng một khung cảnh, thậm chí còn chuẩn bị cả trái cây. Mọi người đều đi ra, buồn cười nhìn bộ dạng phát điên của cô ta. Châu Kiều nhìn tôi, cuối cũng hiểu ra là cô đã đặt con dao lên người tôi. Tôi mỉm cười xin lỗi cô ta, xin lỗi. Trò chơi này ngay từ đầu các cô đã không thể thắng. Như lúc đầu, tôi được thiết kế để trở thành một phần trong việc kiếm tiền. Không ai hỏi ý kiến của tôi. Lão Vương nhìn cô ta gào thét khắp nơi, liền cầm chặt dao đuổi theo. Là cô đã giết anh Khôn, đúng không? Cô còn báo cảnh sát là do tôi giết. Cô đã phản bội tôi. Khi anh ta chạy tới, Châu Kiều sợ đến mức hồn phi phách tán, xông vào nhà Tiểu Hổ Ca, cầm lấy một con dao chuyên chặt xương liền liên tục vung bừa bãi, hai mắt đỏ ngầu, giống như hai tên điềm cứ âm bừa vào nhau. Không biết là tay của ai đã bị chặt xuống, rơi ở cửa. Mọi người đều đến xem, khuôn mặt phấn khích thưởng thức, lại còn nhìn trước máy quay nói, trời ơi, đã xảy ra chuyện gì thế? Thật đáng sợ. Đến khi tôi bước vào, Châu Kiều đã ngã vào vũng máu rồi, tay áo trống rỗng, chớp không nhắm mắt. Đêm đó cảnh sát tới. Theo lời khai của mọi người và camera an ninh trong khu chung cư, cảnh sát đại khái biết được tình hình câu chuyện xảy ra như nào. Lão Vương là tình nhân của Châu Kiều, bởi vì ghen tị đã giết chết anh Khôn. Sau khi giết người đầu tiên, hắn còn đến chung cư để gặp riêng Châu Kiều, nhưng lại bị tôi bắt được và quay video. Sau khi video được đăng, Lão Vương đến công ty bị Tàng Bưu khiển trách. Mấy người cùng nhau xúm vào chửi Lão Vương nên đã bị Lão Vương giết hại, bởi vì sự nghi ngờ của Lão Vương có thể liên quan đến âm mưu ám hít do mình bày ra. Châu Kiều lừa ra khỏi nơi Lão Vương trốn, đã cố tình giết hại anh ta. Cuối cùng hai người ra tay ở chung cư. Châu Kiều do mất máu nhiều mà chết, còn Lão Vương bị bắt. Tất cả hàng xóm đều là nhân chứng khi Lão Vương bị bắt, không ngừng nói về những thi thể ở bên dưới bãi cỏ và uy hiếp chúng tôi. Nhưng cảnh sát đã lục soát toàn bộ bãi cỏ, không tìm thấy thi thể nào. Đó là tự nhiên, nếu không mấy ngày qua Lão Vương ăn cơm từ đâu ra. Trước khi chúng tôi gọi cảnh sát, đã xử lý xong mọi thứ rồi. Sau khi chuyện này qua đi, tôi đã sống một cuộc sống yên bình rất lâu, cho đến khi nhận được cuộc gọi từ chủ nhà, tháng này nắm mạng người khi nào nộp. Tôi buồn bã bước đi. Vừa đúng lúc nhìn thấy đồng nghiệp nam đang vây quanh nhau, đang bị chuyện liên quan tới tình nhân nhân của tôi, vừa đủ nắm mạng.